Hello, xin chào anh em nhé. Hôm nay bên cửa hàng tiếp tục lại bán đi một cây 26RN nhé. Hàng này là Thụy Điển xuất Nhật nhé. Đây, cây này thì có cái tem này thì đây là số series bảo hành của máy đấy. Cây ga bóp lừ nha. Anh em nào chưa có máy có thể liên hệ mình nhé. Hoặc là muốn sử dụng những cái dòng 226RS này thì có thể liên hệ mình qua số điện thoại đây 0335 586 020. Cảm ơn anh em đã ủng hộ.